Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 162, sau khi Diệp Phàm đến Bắc Cảnh Cung nghe ngóng tình hình thì cùng lúc đó, cái tên Doãn Thiên Đức đã cho người đi truy bắt Diệp Phàm. Tiếp theo, mở đầu tập 163, chúng ta sẽ vẫn tiếp tục với khung cảnh ở tại Bắc Cảnh Cung. Trước những lời kể của những người xung quanh, Diệp Phàm vẫn tiếp tục hỏi dò tin tức. Xung quanh, đại tiệc vẫn diễn ra vô cùng náo nhiệt, các loại bảo vật xếp thành thùng lớn không ngừng được đám người tay sai khiêng vào. Thế nhưng, chỉ một lát sau đã thấy một tên trên tay cầm bức họa Diệp Phàm đi vào đại tiệc nhòm mặt từng người. Đến khi hắn tới chỗ Diệp Phàm, tên này liền chỉ thẳng tay vào mặt. Thấy vậy, Diệp Phàm liền bể gập tay tên này. Sau đó, một cước liền đá văng hắn ta ra xa hàng chục mét. Thế nhưng ngay sau đó, đám bảo vệ nơi này đã cầm kiếm lao lên. Tiếp theo, bọn chúng liền công kích Diệp Phàm. Đáng tiếc, chỉ vài đường cơ bản, bọn chúng đã bị Diệp Phàm đập bay. Xong xuôi, Diệp Phàm lại tiếp tục ngồi xuống nhâm nhi chén tửu trong tay mình. Tuy nhiên, phía xa một nhóm người mạnh hơn lại tới. Sau đó, một tên cầm chén trong tay ném thẳng về phía Diệp Phàm. Thấy vậy, Diệp Phàm chỉ đưa nhẹ tay ra, đã bắt được nó. Tiếp theo, một tràng vỗ mồm giữa đám người Kim Ô tộc, cầm đầu là cái tên Cửu Thái tử vừa tới cùng Diệp Phàm cũng liền diễn ra vô cùng quyết liệt. Võ mồm kết thúc cũng là lúc trận đại chiến nổ ra. Rất nhanh, thân hình Diệp Phàm đã bay lên trời cao cùng đám nô bộc đại chiến. Lấy Cựu Thái tử làm trung tâm, từng hư ảnh trường thương liên tục phóng ra. Thế nhưng vừa phóng tới nơi, nó đã bị Diệp Phàm đập tan. Tiếp theo, Diệp Phàm lại vung tay, từ trong hư không, từng hư ảnh bàn tay khổng lồ đánh ra, vả vào mặt mấy tên kia. Sau đó bàn tay ấy nắm lại bóp nghẹt bọn chúng. Theo cái vung tay của Diệp Phàm, tất cả liền xếp thành một hàng dọc tập hợp. Đến đây, cầm trường thương trong tay, Diệp Phàm liền xuyên một đường thẳng hàng. Mấy tên nô bộc vừa rồi toàn bộ bỏ mạng tại chỗ. Trải qua một hồi khởi động, bây giờ chỉ còn lại một mình cái tên Cửu Thái tử mà thôi. Hắn lập tức gầm lên, một con kim ô tung cánh bạo phát năng lượng nóng cháy. Thế nhưng, đối mặt với Thái Dương chân hỏa của Cửu Thái tử, Diệp Phàm chỉ cần dùng một đạo thái âm thánh lực đã dễ dàng dập tắt. Sự va chạm giữa một âm một dương ngay lập tức phá vỡ nhận thức của Cửu Thái tử. Hắn vốn cho rằng kim ô chân hỏa của mình là vô địch. Tiếp theo, cái tên Cửu Thái tử lại tiếp tục tung ra 81 lá kim ô đại kỳ, bày ra thần trận khiến Diệp Phàm bị vây nhốt ở bên trong đó. Những tưởng đã nắm chắc phần thắng thì lại bị Diệp Phàm thi triển hành tự quyết, dễ dàng phá giải, đập tan từng quả cầu lửa. Tiếp theo, phân cảnh khiến người xem sôi sục nhất chắc chắn là lần đầu tiên Diệp Phàm thi triển trọn vẹn lục đạo luân hồi quyền. Trong trailer, ảo ảnh quyền mang theo sức mạnh nặng nề của lục đạo luân hồi, quyền phong màu bạc xé toạc không khí, trực tiếp đánh gãy đôi chân Cửu Thái tử giữa không trung. Mỗi cú đấm nhìn như vịnh xuân quyền nhưng lại mang đầy sức mạnh. Cú đấm này như một lời tuyên bố, sức chiến đấu của Diệp Phàm đã chạm mốc đỉnh cao của thế hệ trẻ bắt đầu, cậu không còn là một cường giả mới nổi, phải dựa vào trí tuệ để sống sót nữa. Cứ như vậy, từng quyền đánh ra, Diệp Phàm đã đập cho tên Cửu Thái tử kia một trận nhiều đòn, thân thể nằm dụi dưới mặt đất. Vẫn chưa dừng lại, Diệp Phàm đột nhiên lấy ra một cây cung màu bạc cầm trên tay, sau đó hắn giương cung nhắm thẳng đến vị trí của tên Cửu Thái tử. Chớp mắt, cả ngọn núi bùng nổ dữ dội khi Diệp Phàm thi triển Vạn Thương cung bắn ra trăm luồng thần tiễn đan thành lưới pháp tắc màu vàng vây khốn đối phương. Kim ô Cửu Thái tử thét lên đau đớn khi bị bắn thủng thân thể, một cánh tay dập nát, huyết sắc tưới đẫm không trung. Đúng lúc này, từ đâu một đạo phân thân của thập thái tử Lục Nha xuất hiện. Tiếp theo, tên Lục Nha này lập tức tế ra 81 cây đại kỳ hoàng kim bao phủ bầu trời để ngăn cản thần tiễn. Cùng lúc đó, Cửu Thái tử Kim Ô Húc nỗ lực hợp đạo, thi triển Thái Dương chân hỏa, thiêu đốt vạn vật để phản công. Tuy nhiên Diệp Phàm với bí quyết chữ hành đã đạt tới cấp độ kinh người, đi lại giữa các đại kỳ như chỗ không người, áp sát hai vị thái tử trong chớp mắt. Kim Ô Cửu Thái tử lâm vào đường cùng, quyết định quay đầu liều mạng. Hắn gồng mình nghiền nát 90 mũi thần tiễn nhưng vẫn bị mười mấy mũi khác xuyên thủng thân thể. Trong cơn tuyệt vọng, hắn hóa thành nguyên hình kim ô khổng lồ, che lấp bầu trời để huyết chiến với Diệp Phàm. Cuối cùng, chỉ thấy Diệp Phàm gầm vang, ngưng tụ toàn bộ thần quang thành một mũi tên xuyên thủng mi tâm của con kim ô. Chứng kiến đệ tử trận, hóa thân của Lục Nha không chạy trốn mà thét dài, mạnh mẽ luyện hóa 81 cây đại kỳ. Sau đó hắn tuyên bố: "Diệp Phàm, ta dùng hai thành chiến lược đấu với ngươi một trận." Thấy một đạo phân thân mà cũng to mồm như vậy, chỉ cười khẩy một cái, Diệp Phàm đáp: "Chấm dứt thôi, lục đạo luân hồi quyền." Dứt lời, cú đấm mang uy áp thiên địa đánh tan mọi phòng ngự, khiến nửa thân dưới của Lục Nha biến mất ngay lập tức. Diệp Phàm bôi thêm một đòn chí mạng, chém đôi phần thân thể còn lại của Lục Nha. Hóa thân của đệ nhất nhân yêu tộc tương lai chính thức tan biến. Đến đây thì hết tập 163, liệu rằng tập 164 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!